Thật sự không ngờ là mình lại có cơ hội được quay lại Thụy Sĩ sớm như thế. Một lần nữa mình lại đến Thụy Sĩ vào mùa thu. Dù biết là khoảng thời gian này thời tiết rất là ẩm ương, thế nhưng mà thiên nhiên Thụy Sĩ thì vẫn là một cái gì đấy, dù là mùa nào đi nữa cũng vẫn rất là xuất sắc. Lần này lịch trình ở Thụy Sĩ của mình có chút giống mà cũng có nhiều chút khác với cả lịch trình lần trước. Mình có ghé thăm lại một vài địa điểm mà lần trước đã đi rồi. Tuy nhiên là lần này có một trải nghiệm siêu mới mà mình rất là muốn làm từ lâu rồi. Đấy chính là bọn mình sẽ đi leo núi ở Thụy Sĩ. Sáng đầu tiên thì bọn mình xuất phát đến Plauzy. Lần trước thì đến Plauzy rồi, dù là không đúng vào dịp thu lắm, thế nhưng mà cũng đã thấy rất là đẹp rồi. Và lần này bọn mình lại quay lại Plauzy một lần nữa. Đẹp quá. Trong này có một cái restaurant mà nó free. Là lần thứ 2 đến Plauzy nhưng phải nói là nơi này cũng vẫn quá đẹp ngoài sức tưởng tượng luôn. Plauzy như là một viên ngọc xanh khổng lồ. Lúc mình mới đến đây thì trời vẫn đang mây âm mưu, thế nhưng mà càng ở đây ngắm nghía cảnh thì trời lại hửng nắng lên. Càng ở đây lại càng nắng lên. Ánh nắng chiếu vào hàng lá vàng bao xung quanh mặt hồ. Bọn mình ngắm cảnh ở đây mà cứ chớp mắt kiểu như là screenshot ấy, không muốn bỏ lỡ một khoảnh khắc đẹp đẽ nào ở đây cả. Bọn mình quá là mê cái sự yên bình ở đây nên là dành thời gian ở đây nhiều hơn là dự tính. Lần thứ 2 mình đến đây rồi, thế nên là lần này mình muốn dành nhiều thời gian hơn để ngắm cảnh hơn là chụp ảnh. Tại vì thực ra lần trước mình cũng chụp quá là nhiều rồi. Đứng đây thì mình vừa nghe được tiếng nước đang chuyển động ở dưới hồ, vừa nghe được tiếng lá xào xạc mỗi khi mà có một cơn gió thoảng qua. Thật sự là tất cả đẹp như một bức tranh. Có tí nắng lên. Có lẽ là đã chụp 1000 tấm ảnh ở đây. Lần nào đến Plauzy cũng kiểu siêu trầm trồ vì siêu đẹp. Sau Plauzy thì bọn mình sẽ đi bus đến Kandersteg. Tại vì 1 tiếng thì mới có một chuyến bus từ đây nên là cũng phải căn thời gian để không phải đợi lâu quá. Xuất phát từ Kandersteg thì bọn mình sẽ đi leo núi. Vì mùa thu rồi nên thời gian ban ngày cũng không dài. Bọn mình cũng căn thời gian thế nào để không bị leo núi mà trời tối quá. Thế nên là chiều đi lên núi bọn mình sẽ đi cáp treo. Và chiều xuống thì bọn mình sẽ ghé tham quan một chiếc hồ rất là đẹp luôn. Đây cũng là điểm đến mà bọn mình mong nhất trong chuyến đi Thụy Sĩ lần này. Vắng thì chúng ta sẽ được một chiếc về đấy. Ồ, các bạn cuốn đấy phải mua vé Dog Pass.
Thụy Sĩ thì nổi tiếng là một quốc gia rất là đắt đỏ rồi. Lần nào đi Thụy Sĩ thì cũng vẫn rất sốc về cái chi phí phải trả cho phương tiện công cộng ở đây. Tuy nhiên là khi mua vé những phương tiện công cộng ở Thụy Sĩ, nếu mà mua Day Pass thì mình sẽ được sử dụng tất cả các phương tiện luôn, từ bus này, tram này và cả tàu nữa. Tuy là rất là đắt đỏ, thế nhưng mà tàu ở Thụy Sĩ siêu đúng giờ. Trộm vía mình đi thì cũng không bị trễ một cái chuyến nào cả. Thế nên là mình cũng có thể optimize được lịch trình của mình, nên là đi một ngày siêu năng suất luôn. Cái đợt mình đi này thì may mắn thế nào đợt đấy lại đang có một cái chương trình kiểu promotion Day Pass for two. Thế là một ngày bọn mình chỉ cần trả 70 franc Thụy Sĩ. Tuy nhiên là một trong hai người phải có một cái gọi là half fare travel card. Xong cũng hơi may mắn là thời điểm mình đi mình vẫn đang under 25, vẫn đang dưới 25 tuổi, nên là mình được mua cái thẻ đấy với cái giá rẻ hơn một chút đấy. Thế nhưng mà lần tới mà ví dụ có may mắn được quay lại Thụy Sĩ thì không biết lúc đấy nó còn cái chương trình giảm giá như vậy nữa không. Tuy nhiên thì phương tiện công cộng ở Thụy Sĩ vẫn rất biết cách làm tiền bọn mình. Như cái lúc bọn mình đi cáp treo này là vé cáp treo không có bao gồm ở trong cái Day Pass nha, mình phải mua vé riêng. Nhưng mà nhờ mua cái half fare kia nên là mình được giảm một nửa giá, nên là cũng đỡ một chút. Lúc đầu chương trình là đi leo núi nên mình chuẩn bị mặc rất là ấm, tại vì mình nghĩ là lên cao như thế thì sẽ lạnh lắm. Tại vì lần trước mình đi Thụy Sĩ cũng là tháng 10 và nó siêu lạnh. Nhưng có vẻ là mùa thu năm nay cũng ấm hơn, nên thành ra là bị mặc nhiều quá nhiều quần áo, nên là không thuận lợi lắm cho việc đi leo núi. Nên là bạn nào cũng đi leo núi thì nhớ là check thời tiết kỹ nhá. Ôi cha. Đây, view kiểu như thế này. Sắp đi chưa? Vậy tôi đã tưởng là trời xe này lắm, thế là mặc hãy tích. Bây giờ siêu nóng mà là còn đang leo núi nữa. Lịch kịch, bố hết vào người. Bây giờ chúng tôi sẽ đi xuống cái hồ rất là đẹp, highlight của cái chặng này. Rất là đẹp. Ôi, tôi bắt đầu thấy nó lấp đằng xa. Wow. Mọi người bảo rằng là đi cái chặng này phải trời nắng đẹp thì mới ok. Thế là hôm nay tôi đã chọn một ngày chỉ khô thôi, kiểu nắng mây nhưng mà sẽ không nắng. Sao tự nhiên đến đây trời nắng. Đây cũng là một điểm đến mà chúng tôi đã bị thu hút khi mà xem reel trên Instagram. Nhìn mọi người đi trời xanh này, nước cũng xanh, nên là rất tò mò không biết là đến đây nó có đẹp được như vậy không. Lại trộm vía một lần nữa là hôm mình đến đây lúc đầu thì trời rất là mây, nhưng mà xong tự nhiên lại quang mây và nắng lên. Thế nên là mình nghĩ địa điểm này sẽ hợp lý và đẹp nhất khi mà đi vào ngày trời nắng. Vừa là để phần leo núi đỡ cực, mà hơn nữa là Auschwitz mình nghĩ là mặt hồ này sẽ xanh nhất và đẹp nhất vào ngày mà trời nắng. Mình không có nhiều thời gian ở đây, tại vì khoảng tầm 5 giờ là đã hoàng hôn rồi. Chứ không là cũng rất là muốn thử chèo thuyền giống mọi người ở phía xa kia kìa. Có những người còn mang BBQ lên đây nữa, kiểu mọi người đi camping ở trên này ấy. Bọn mình thì muốn leo lên trên đỉnh núi để có thể nhìn xuống cái hồ này, nó là một cái POV khác. Nên là đến nơi một cái là bắt tay vào là đi luôn, tại vì sợ trời tối mà. 0.5 này.
Mình nghĩ là đây là cái cung leo núi đẹp nhất mà mình từng được đi. Cứ đi một lúc là bọn mình lại đứng lại, vừa là mệt phải dừng lại thở, nhưng mà vì cảnh quá là đẹp, có quá là nhiều góc đẹp nên là cứ đi một lúc lại dừng lại quay phim chụp ảnh. Cái đường leo lên lại là đường đá, và hôm đấy thì mình đi boost nó rất là trơn. Ôi kiểu điệu ấy, thực ra là không nghĩ là nó đến mức như thế. Xong hôm nay kiểu thực ra cũng có chuẩn bị là sẽ đi hike, nhưng mà không nghĩ là mệt thế và cái đường nó sỏi đá như thế. Thế tôi vẫn mặc chân váy và đi boost để vì điệu. Và kiểu tăng xong kiểu nhiều đồ ấy, siêu nhiều đồ. Nên chúng tôi đã đi xong chặng hike của ngày hôm nay. Cảnh thì kiểu siêu đẹp nhưng mà cũng mệt nha. Bây giờ là tầm 4:30 và chúng tôi phải đi xuống thôi. Tại vì đang đi thì thấy không còn ai đi lên nữa mà mọi người chỉ có đi xuống thôi. Thế là cũng hơi sợ tại vì chắc là ở đây cũng tối, sẽ trời rất tối rất là nhanh. Thế là thôi chúng tôi sẽ quyết định đi xuống và bây giờ phải đi bộ xuống 1 tiếng sẽ đến ga tàu và đi 1 tiếng rưỡi nữa thì sẽ về đến nhà. Nếu mà đi giày leo núi hay là giày thể thao thì đã đỡ hơn rồi. Leo lên vừa dốc này, lại còn vừa sợ trơn ngã, nên mình đi rất là rón rén. Thành ra là quãng đường bọn mình đi nó lâu hơn là Google Maps chỉ. Chúng tôi đã phải đi bộ 1,5 cây nữa mới ra đến ga tàu. Có lẽ đi leo núi nhưng mà đây là cảnh tượng phong nhất. Quá mệt, cuối cùng cũng đến cổng ra rồi. Hãy nhìn đôi giày. Nhưng mà phải công nhận là cái quãng đường đi này quá là xứng đáng. Cảm giác như là thu vào tầm mắt những gì đẹp đẽ nhất. Cảm giác như đây trốn bồng lai tiên cảnh ấy. Sau một ngày leo núi mệt lả thì bọn mình cũng về nhà nghỉ ngơi thôi, để chuẩn bị cho lịch trình ngày tiếp theo. Bắt dẻo ở đây cũng sẽ đẹp. Đẹp không? Ngày đầu tiên thì bọn mình đã đi khá là căng rồi, nên ngày thứ hai chill một chút. Một phần là vì thời tiết hôm nay cũng không được đẹp cho lắm, nó cứ mưa và âm u thôi, nên là không thể nào mà đi được nhiều nơi như ngày hôm trước. Thời tiết tháng 10 ở Thụy Sĩ thì cũng giờ ương lắm, lúc nắng lúc mưa. Tuy nhiên là đổi lại sẽ được ngắm Thụy Sĩ trong cái màu vàng của mùa thu rất là đẹp. Mọi người đang nhìn trên màn hình nó âm u thế nào thì đúng là bên ngoài cả khung cảnh nhuốm một cái màu xám xịt như thế. Buổi sáng thì trời mưa phùn, bọn mình đi chơi phải cầm ô, nên là lúc này kiểu mood nó đang hơi thấp một chút. Nhưng mà vì trời mưa nên là cái nhịp độ đi chơi cũng chậm hơn, chill hơn và có nhiều thời gian để ngắm nghía hơn. Một ngày trước thì đã đi rất là hùng hục rồi, nên là hôm nay nhẹ nhàng một chút nhá. Chúng ta đi đầu bụi lavender vào tháng 10. Isleworth thì nổi tiếng với cả cây cầu đã xuất hiện trong Crash Landing on You. Lần trước thì mình cũng đã đến đây rồi, mọi người có thể xem lại vlog lần trước nha. Cũng không cần phải dành quá nhiều thời gian ở đây đâu, tại vì Isleworth cũng khá là nhỏ, nên sau đấy bọn mình tiến thẳng đến địa điểm tiếp theo luôn. Thực sự là mình vừa edit vlog này mà mình vừa manifest là nếu mà có may mắn cũng vẫn muốn đi Thụy Sĩ nhiều lần nữa. Cái Jungfrau Tisch là cái đỉnh trên cùng. Mình đi đến Lauterbrunnen mới chỉ giữa kia thôi.
quyết vấn đề Mind the Gap. Bấm một không? Bên này thì mưa, nắng. The VOB welcomes you on the train to Lauterbrunnen. Bình thường đi chơi ở đâu mà phải ngồi tàu lâu là siêu siêu sốt ruột. Thế nhưng mà vì cảnh hai bên đường ở Thụy Sĩ rất là đẹp, nên là dù ngày nào bọn mình cũng phải tính ra dành kiểu 2-3 tiếng, có hôm kiểu 4 tiếng trên tàu. Nhưng mà vì cảnh quá đẹp nên là quên luôn, chỉ có mải ngắm cảnh thôi. Phương tiện công cộng ở đây thì chi phí rất là đắt, thế nhưng mà bù lại thì tàu rất là mới, sạch sẽ. Và trộm vía bọn mình đi chuyến nào cũng rất là đúng giờ. Oh my god, nổi tiếng đằng kia đẹp quá. Ôi, tự nhiên nắng vào đây. Trời ơi. Lần trước mình đến Lauterbrunnen thì vào một ngày mưa siêu to, mưa rào cả ngày luôn, nên là cũng không đi chơi được đâu mấy. Lần này mình quay lại, mình nhớ là tầm 4-5 giờ chiều gì đấy, gần hoàng hôn rồi. Thế nhưng mà may mắn lại có những tia nắng le lói cuối ngày, nên là finally đã được ngắm Lauterbrunnen vào một ngày trời nắng đẹp. Quay mọi người những tấm ảnh mình đã có được từ Lauterbrunnen nha. Lần này thì mình còn cầm cả máy phim nữa, thế nên là vừa có ảnh digital mà vừa có cả ảnh phim, tha hồ ngắm luôn. Mình về edit mà mình thấy là sao mình ít footage thế. Rõ là nó đẹp như thế mà tại sao mình quay ít như thế. Nhưng thực sự là cái lúc mà mình đến đây ý, ngoài việc là mình muốn chụp ảnh này, quay video, thế nhưng mà mình cũng muốn cảm nhận, enjoy hết cái khung cảnh này bằng mắt thường. Thế là lúc nào cũng conflict giữa việc là nên quay thật nhiều để về edit vlog, hay là cảm nhận sống enjoy cái moment này đã. Tại vì mình một đứa rất là hay quên, nên là mình dùng vlog là cách để mình lưu lại nhật ký của từng chuyến đi. Sau mình sẽ chăm quay hơn mới được. Đưa đường đi đây. Đây là khu chúng tôi ở. Ồ, ở kia còn nắng. Ngày cuối thì mình chỉ có nửa ngày thôi, nên là muốn đi thăm thú xung quanh Biên một chút. Rồi. Ngày cuối ở Thụy Sĩ thì bọn mình chỉ có thời gian là nửa ngày ở đây thôi, nên là cũng tranh thủ thời gian đi thăm thú Biên một chút. Biên là thủ đô của Thụy Sĩ và ở đây mang nét đẹp cổ kính và bình yên, rất là dễ chịu. Ở đây thì không ồn ào nhưng mà rất là đẹp, rất là châu Âu luôn. Đây là lần đầu tiên mình đến Rose Garden ở Biên. Ở đây thì sẽ có một chiếc view toàn thành phố rất là xinh. Đi đúng dịp mùa thu nên là phải nói là cứ nhìn góc nào cũng thấy nên thơ trữ tình vô cùng. Nếu mà còn thời gian thì chắc là cũng sẽ khám phá thêm được nhiều địa điểm ở Biên, nhưng mà không có nhiều thời gian lắm nên là bọn mình buổi sáng thì có đi Clock Tower, ngắm cái đồng hồ nổi tiếng ở Biên, và sau đấy là đến Rose Garden thôi.
Ta-da, dù là không có nhiều thời gian nhưng mà bằng một cách nào đấy bọn mình đang ở Interlaken. Câu chuyện là hôm qua trên đường từ Interlaken đến Isleworth thì đi bus bọn mình có nhìn thấy một cái địa điểm rất là đẹp. Dù là nó không phải là cái điểm đến mà bọn mình định đến, thế nhưng mà nó kiểu nằm trên đường đi ấy. Nên là hôm nay có một chút xíu thời gian thôi, cũng tranh thủ quay lại chỗ đấy để xem đây có phải là một hidden gem không. Cái góc bí mật, bởi bí mật và ý là chưa. Nó là một góc lâu kia một chút, mới tìm thấy đâu trên đường đi. Sau sẽ là núi. Bên này thì sẽ là hồ. Tại vì chỗ này nó low key hơn nên mình cảm giác kiểu yên bình hơn ấy. Không có một khách du lịch nào ở đây cả. Và đấy cũng là địa điểm cuối cùng bọn mình đi ở Thụy Sĩ. Chiều hôm đấy thì chúng mình có đi tàu sang Milan. Chuyến đi này rất là dài đúng không? Đức này xong sang Thụy Sĩ và giờ là Ý. Ở Ý thì mình có đi 2 thành phố mà mình chưa từng đi bao giờ nên là rất là háo hức. Hẹn mọi người ở vlog tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây nha. Bye bye.